Bún riêu thông thường ở đây là họ sẽ nấu bằng cua, còn với chị là chị sẽ hầm tôm, tôm khô, hầm tôm khô và thịt heo. Thì cái vị nước ra thì đa số ăn ở đây thì nó sẽ ít cái vị bột ngọt. Còn cục riêu kìa đấy nè. Ôi trời ơi, trời sắp mưa rồi, khổ quá trời quá đất luôn, trời ơi. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với phim Phú Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một món ăn của Tây Nguyên, cho nên mình mới nói cái giọng hồi nãy. Thì hiện tại Phú đang ở hẻm 174 Nguyễn Thiện Thuật. Lần trước quay món chay của cô ở trong chợ này thì có phát hiện đó là món bún riêu Buôn Ma Thuột. Thì bây giờ mình sẽ vào trong mình chia sẻ xem bún riêu Buôn Ma Thuột có cái gì nha cả nhà. Thì nó bị một chút xíu như vậy là nếu mà đi buổi sáng thì chúng ta phải gửi xe ở đối diện, sẽ có 7 xe trong đó. Rồi thì bây giờ chúng ta sẽ đi vô khoảng chừng 6 căn. Bữa nay lên Tây Nguyên, voi nó ở trên rừng hết rồi. Đây, lần trước là mình ở đây nè, là cô bán đồ cha đúng không? Thì kế cô là có một cái bún riêu Buôn Ma Thuột. Rồi bây giờ cả nhà đừng quên lại xe cũng như ấn nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi cả nhà ơi, hồi nãy Phú nói là ở ngoài đầu hẻm là 174 thì địa chỉ Phú đang đứng là 174/10. Chào chị. Làm phiền chị một tí xíu ha. Em quên hỏi chị tên gì hả? Chị tên Vân. Chị Vân. Mình ở đây là nhà mình hay là sao chị? Chị bán lâu chưa? Chị bán ở bên bàn cờ á, chị mới nhờ lại thôi. Thì thú thật với cả nhà là làm phiền mình xin lỗi chị là tại vì thật ra cái quầy của chị hồi nãy là không có để đồ ăn ngoài đây. Thì Phú nhờ chị đem đồ ăn từ ở trong ra đây, tại vì ở trong nó tối quay nó sẽ không có thấy rõ được cho cả nhà xem. Thì chắc là nhờ chị giới thiệu một chút xíu về bún riêu Buôn Ma Thuột đi ha chị. Lần trước thì Phú có quay rồi nhưng mà nó không, hình như là không có chính xác lắm. Ở đây mà em thấy là giá bún riêu là 25.000 đúng không chị? Dạ. Tức là nó sẽ có cái gì vậy chị? Hiện tại một tô bún riêu của mình á, nó sẽ gồm là riêu này được chế biến từ là tôm khô và thịt. Tôm khô và thịt. Đúng rồi. Và đây là xương thịt heo. Một tô của mình là gồm riêu và thịt heo kèm với lại cà chua và đậu hũ với lại huyết. Là 25.000. Đúng rồi. 3 loại luôn. Wow. Thì trong cái quá trình mà bán như vậy á, thì từ giờ cho tới Tết á, là với lại trong cái mùa bão lũ này rau nó sẽ mắc hơn. Dạ. Mà cái hiện tại là khi mà ăn cái rau sống bào này nó sẽ cũng giống như là cái vị của khách hàng ăn họ sẽ thích đó. Dạ. Cho nên là sẽ ăn thêm nhiều rau, thì có thể là từ giờ tới Tết là nếu mà cái tiền rau với lại thịt đồ các nguyên liệu của mình nó tăng lên thì chị sẽ tăng lên một ít nữa. Tăng theo thời giá của các nguyên liệu. Rồi chị báo trước để
lỡ cả nhà có tới về sau mà cái clip này quá lâu thì cái có thể giá sẽ tăng hơn một chiếc. Mà theo em như được biết thì cái bún riêu Buôn Ma Thuột đó cả nhà là đặc trưng là chúng ta sẽ ăn với cái rau bào như vậy. Và ở trên hình như là em nhớ là cũng không có xài thịt đúng không chị? Đúng rồi, ở Buôn Ma Thuột thì sẽ không có ăn thịt như vậy, chỉ là riêu, đặc trưng của nó là bún riêu và chỉ là riêu không thôi. Nhưng mà cũng không có quý cái tàu hũ luôn. Có mít và có đậu. Có quý cái tàu hũ luôn. Vậy là cái này là chắc là chị thêm vào để cho người chị thêm vào tại vì để cho nó quen với lại khách hàng ở đây á, tại vì mỗi cái khu vực ăn nó sẽ khác. Dạ. Chưa quen được với cái riêu của mình thì có thể ăn thêm thịt, nhưng mà đa số khi khách hàng ăn rồi thì đều khi mà kêu múc á là không lấy thịt nữa mà ăn riêu thôi. Dạ. Ở đây ngoài ra Phú thấy có bánh canh gà, bún măng gà và miếng măng gà nữa. Quán của mình là bán từ mấy giờ chị? Quán của chị bán từ 6 giờ cho tới 1 giờ, 13 giờ và nghỉ 2 tiếng, và sau đó là bắt đầu từ 15 giờ bán tới 23 giờ. 22 giờ, nhưng mà buổi sáng thì buộc phải rửa xe bên kia chứ đây không có chỗ để. Sau tới cái 3 giờ mình để xe ngoài đây được đúng không? Đúng rồi, khi mà 12 giờ là chợ dọn hết thì nó sẽ có chỗ để xe cho mình là ở phía trước này rất là tiện. Vậy là cả nhà đi vào lúc 3 giờ mình để xe ở đây nha. Cái bánh canh gà, bún măng gà là mình bán giá cũng bằng không chị? Bánh canh gà với miếng măng gà với lại bún măng gà thì gà chị sẽ gửi từ ở trên Buôn Ma Thuột gửi xuống là gà tàu, cho nên là cái giá của mình nó sẽ cao hơn và gà nó sẽ ngon hơn. Và do là chị bán buổi sáng trong chợ thì có thể là khách hàng ăn bún riêu hàng ngày thì nó sẽ bị ngán, cho nên là chị sẽ thêm vào ví dụ như bánh canh, miếng măng. Rồi. Đây là ở đây mình thấy có mì gói nữa. Đây là mình xem lại cái tủ từng thành phần hả chị? Đây là rau kinh giới đúng không chị? Đây là rau kinh giới, còn đây là rau xà lách và bắp sú, bắp cải. Sẽ bào nhuyễn ra. Bào. Rồi ở dưới là ngoài ra còn có thêm bắp chuối nè. Ở đây là coi như không có rau muống. Đúng rồi, đặc trưng ở trên Buôn Ma Thuột là sẽ không ăn rau muống. Không có rau muống. Rồi tóp mỡ. Và cái phần tóp mỡ này á là chị sẽ không lấy bên ngoài, và hàng ngày là chị đều lấy và chị phi mỡ và phi hành lên để qua ngày hôm sau ví dụ như khách ăn á sẽ được giòn và thơm hơn. Mời cả nhà xem, đây là nồi nước lèo của chị. Tàu hũ, cà chua, huyết. Cái nước lèo này á mình có phải nấu khác gì so với cái nước lèo bún riêu thông thường ở đây không gì? Bún riêu thông thường ở đây là họ sẽ nấu bằng tôm. Chị xin lỗi, nấu bằng cua. Còn với chị á, là chị sẽ hầm tôm, tôm khô. Hầm tôm khô và thịt heo. Thì cái vị nước ra thì đa số ăn ở đây thì nó sẽ ít cái vị bột ngọt. Còn cục riêu kìa cả nhà. Còn mấy cục ở dưới phải không gì? Mình vớt lên luôn. Cho cả nhà xem, nãy giờ quên cái đặc trưng của cái món này chính là nhờ cái riêu này nè cả nhà. Đây rồi chị múc bên đi. Rồi cái cục riêu to quá ha. Mình phải vớt ra hả chị ha? Đúng rồi, mình sẽ phải vớt ra chứ để ví dụ như là nước nó đậm quá thì nó sẽ bị vã hết cái chất ngọt ở trong cái cục riêu đi á, rồi ăn ở trong nó sẽ chỉ còn bã thôi. Nồi nước lèo nhìn cũng hấp dẫn quá. Tôm và thịt không đúng không chị? Đúng rồi, chỉ tôm và thịt. Xem thấy có cái gì nữa ha? Cái vàng vàng là cái gì vậy? Đó là hành đó em, hành để mình nêm vô cho cái gia vị nó thơm lên đó. Hành củ. Rồi bây giờ chắc là nhà chị làm cho em một tô 25.000 đúng không? Giá hiện tại chị bán 25.000 đúng không? Rồi mình tới giờ ăn sáng rồi cả nhà ơi. Ở trên trển vẫn có ăn giá luôn, là giá trụng chung hả chị? Đúng rồi, giá trụng chung. Nồi là mình bán cả ngày luôn đúng không chị? Hay là mình cái cửa trường phải nấu thêm nữa? Chị bán nồi này buổi sáng, còn buổi trưa sẽ nấu thêm một nồi nữa. Đây.
cái tóp mỡ này ví dụ người ta muốn ăn thêm thì mình bán hay là chỉ có? Nói chung là khách muốn ăn thêm thì chị sẽ tặng thêm cho khách. Dạ. Rồi những ai team của tóp mỡ thì thích ăn thêm thì nói chị nha. Đó, nhìn tóp mỡ nè, cục nấy to ghê. Rồi nước leo. Chị làm đúng tô 25 chị bán nha. Tại vì chị bán ở đây thường là 25 mà, cho nên là cũng không có khác gì so với cái lúc quay. Dạ. Mấy em quay. Đây, riêu. Trời, cục nào cũng nó to chà bá luôn đó nha. Ăn thêm những cái đồ ăn kia thì mình tính tiền sao chị? Thì cũng tùy em. Ví dụ như mà nếu mà ăn nhiều quá thì chị một phần thêm của mình, ví dụ như đậu hũ riết rồi sẽ 15.000. 15. Cứ làm ha, mình chỉ làm chia sẻ. Còn riêu tôm thịt ăn thêm. Ăn bao nhiêu thì bán bấy nhiêu? Đúng rồi, ăn bao nhiêu thì bán bấy nhiêu. Nhưng mà giá thấp nhất là 10.000 hay 5.000 chị? Riêng và riêu thì sẽ là 10.000. Dạ 10.000. Nước lèo này chắc mình bỏ màu điều không có nhiều đúng không chị? Nên là mà chủ yếu là màu cà chua. Đúng rồi, chị có một ít màu điều thôi em, chứ còn không có nhiều màu điều. Thì cái màu vàng này là do thứ nhất là cà chua được xào á, nó sẽ ra cái màu vàng như thế nha. Rồi, giờ vào tóp mỡ là trước khi bào là bào vậy là sẽ cuộn lại. Vậy mà nãy lúc mà nhìn đó thì cứ tưởng là bào từng cái chứ. Công đoạn bào. Coi như là chị là nấu, anh là có làm cái món đồ ăn gì không hay chỉ là bào phụ này thôi? Bào phụ thôi. Ok thì không gian quán cũng nhỏ nhỏ vậy thôi, có khoảng 4-5 bàn, đa phần là bán nãy giờ đi mấy người trong chợ. Thì bây giờ trước khi ăn thì không biết cả nhà có để ý thấy có gì thay đổi hay không, thì từ đỏ đã thành đen, kiếp đỏ đen. Thì bây giờ chắc là xin ra cả nhà một phút để mình chia sẻ một tí xíu thôi. Tại vì thật ra cái áo này là do Coolmax tài trợ cho tụi mình, một cái box như vậy, có một box đồ như vậy. Thật ra nãy mình lúc nói chuyện mình nhắn không nghĩ là họ lại gửi qua liền, ship liền như vậy và lại như vậy. Hồi lần trước Phú có cũng được tặng một lần rồi, lần này là lại được tặng lần nữa ở kênh mới. Phú cũng có một số lần mua, tại vì mặc cũng rất là thích cho nên chia sẻ luôn thêm cả nhà. Thì một box như vậy là sẽ có, nói chung là do mình tự chọn. Ở đây thì chủ yếu là bán online, họ không có cửa hàng để họ tập trung vào nâng cấp các sản phẩm. Thì những cái áo như vậy nào Phú mặc cảm thấy rất là thích vì vải cô tông mặc rất là mát. Thì một hộp như vậy là sẽ bao gồm là có quần sọt, áo thun, vớ và 3 cái mình không nói đâu hình học. Rồi thì lựa chọn như thế nào thì mọi người cứ lên trang web coolmax.me để xem nha. Rất là, nói chung là những trang phục rất đơn giản cho phái nam. Rồi cảm ơn coolmax.me rất nhiều. Xong rồi, tô bún riêu 25.000. Giờ bán là 6 giờ sáng đến 1 giờ trưa để xe bên tới diện hẻm. 3 giờ thì mọi người có thể để xe trước cửa. Bây giờ thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bún riêu Buôn Ma Thuột, Tây Nguyên. Nãy giờ mày ăn kèm chanh, ớt và mắm tôm. Mắc cỡ gì mày để cái máy mày không cầm vậy? Để mày né, nó né cả nhà ơi. Đây. Anh ơi, em tới rồi anh ơi. Mâm nếm thử nước chứ cả nhà. Đây, cả nhà nhìn cái màu nước ha. Màu đều rất là ít, chủ yếu là màu của cà chua. Ngọt thanh, vị cà chua và nó cũng vị tôm này, thịt nữa từ cái riêu á cả nhà. Bình thường mình thấy là có nhiều bạn comment nói là cái tô không có nóng. Tại thật sự cũng chia sẻ cả nhà là khi quay thì nó sẽ quay chụp xong nó sẽ nguội, cho nên nãy Phú mới kêu chị lấy nước lèo mới á cho nó nóng á. Đây, đặc trưng. Chúng ta sẽ ăn tới đâu chúng ta bỏ vô tới đó cũng được, hoặc là chúng ta bỏ nhiều hơn một tí xíu.
ha. Rau kinh giới. Một ít bắp chuối. Và cuối cùng là để cho nước thêm phần đậm đà, chúng ta sẽ ăn tôm. Ít thôi. Trời ơi, cái mùi đó, thơm mà. Đậm á. Đây, cho những ai thích ăn ớt, muốn xin ăn ớt. Đấy, đầy đủ hấp dẫn. Trộn lên nha. Tô 25.000 tính ra cũng nhiều đó cả nhà. Rồi đi bạn. Không được làm bể cục tôm. Đây, húp một muỗng nước lèo có mắm tôm và có một ít tóp mỡ. Không, mà đúng là bỏ ớt vô nó có cái vị khác ha. Thật sự á, khi mà húp thì mắm tôm nó đậm đà hơn và cái vị ớt nó cay cay nó chạy xuống, nó ấm ấm. Đây, ở đây không có rau muống, nói chung cả nhà ăn đợi vị thử đi ha. Và cái tô bún này ăn cảm giác cũng không có bị ngấy dầu mỡ nhiều. Đây, đặc trưng khi chúng ta ăn kèm với những cái salad bắp cải bào vậy nè, nó giòn giòn, ăn hòa với vị nước lèo thanh thanh, ăn rất là vui miệng. Nó thơm nữa, khi mình xé cái rau kinh giới á. Rồi, tóp mỡ ăn béo thơm lắm, giòn xốp. Không biết trong kênh mình có ai ở Đắk Lắk buôn mê phụ không ta? Tôi mỗi lần mày hỏi đó là tôi nhắc nhớ cái hình hôm qua trên mạng. Là sao? Làm gì? Có mấy bạn ở chơi đó xuống Sài Gòn không? Có mỗi lần cứ gọi cái là ủa mày có tự do đi học không? À. Cà chua ở đây miếng bự mà. Đây miếng vitamin C nha. Phải không? Cà chua vitamin C đúng không? Đúng rồi. Cái cà chua này hay cả nhà. Khi mà nấu và xào thì nó bắt đầu là nó mới lại giống như là nó phát huy công dụng nhiều hơn. Cái chất dinh dưỡng lại có nhiều hơn từ khi là lúc mà nấu. Để lên cái muỗng này. Đây cái muỗng cả nhà đẹp quá trời. Rồi. Mỡ ngon lắm, bỏ nhiều tới mỡ ăn đã. Nó cười á. Đang áo đỏ hay áo đen? Nhưng mà nó đen lên màu đẹp. Vậy hả? Lên nó rõ đồ ăn. Tôm màu trắng. Nói chung là có rất nhiều mức giá ở trên cái box Gourmet.me này, do cả nhà chọn thôi. Có thun quần hay nó có rất là nhiều mẫu, cả nhà lên thử coi đó ha. Tàu hũ á. Đây, miếng tàu hũ lên một giò sắc hình chữ nhật. Giò đâu giò? Thịt, xương, đem cái giò. Nói chung là cái món này là không, đúng gốc là không có sử dụng cái này nhiều, cho nên ai mà không thích cái vị béo dầu mỡ của món bún riêu thường ăn á thì mình ăn vậy nó sẽ đỡ ngán hơn. Bỏ dưới
Mình lùa bún ra thì chắc cũng xin lỗi, hồi trước có một không biết là chị hay cô chú nào á cũng có góp ý Phú là ăn thì lùa cái bún ra, tại vì dính lên nhìn nó xấu. Và Phú cũng chia sẻ thật luôn là nói chung là Phú kỹ năng sử dụng đũa hơi bị dở, mặc dù là mình là người Hoa, về cái việc sử dụng đũa yêu cầu cũng hơi khó khăn, mà mình lại sử dụng rất là dở. Bình thường ăn cơm nha, ăn bằng muỗng không à. Tôm thịt, mình cảm nhận là vị thịt nó đặc hơn nhiều hơn so với tôm. Những cái hành nó ăn rất là thơm. Có những cái tiêu nữa cả nhà, những cái tiêu nhỏ nào mà đen đen á, không biết cả nhà thấy không á. Thơm và nó nè, như được nó làm rất là mịn, cảm giác cắn vô á. Rồi gắp miếng tóp mỡ, miếng tàu hũ. Em thích bị lụm đúng không? Đúng rồi, lụm miếng cuối kìa. Miếng cà chua luôn. Vậy gắp miếng rau vô đó. Rồi, tôi đã về tới Sài Gòn rồi cả nhà ơi, ăn tô bún riêu Tây Nguyên ở Buôn Ma Thuột. Nói chung là ngày hôm nay giới thiệu được một món ăn ở Buôn Ma Thuột gửi đến cho cả nhà. Thay vì chúng ta đi xa thì bây giờ ở ngay Sài Gòn, ngay ở chợ Bàn Cờ thì có thể thưởng thức món bún riêu Buôn Ma Thuột này với một cách ăn nó sẽ có đôi phần nó biến tấu một tí xíu. Thì thay vì ăn rau muống thì ở đây là ăn bắp cải, rau, xà lách, bào, thì cả nhà ăn thử đi. Nói chung là nó sẽ không có bị ngấy nhiều, ăn nó thanh, nó nước lèo ở đây nấu ngọt thanh. Ăn khi mà nhớ nha là cả nhà phải ăn lúc nóng, mình bỏ cái rau đó vô ăn chung và xin tóp mỡ nhiều một tí xíu, nó hòa chung với nhau, cái vị giòn giòn, vị nước lèo, vị tóp mỡ béo béo, rồi móng tôm, ớt này nọ, sẽ ra một cái hương vị rất là nói chung là đã. Ở đây quán thì có bán, thấy là có Now Food Low Ship. Có thể có một anh Baymin mua nữa, thì trên đó nếu mà mua trên app thì chắc sẽ mắc hơn 5.000 á. Ai gần đây thì tới ăn thử và chia sẻ cảm nhận nha. Có thể thì nó sẽ sao ta, thôi bỏ qua cái vấn đề hương vị ha, tại vì mỗi người một hương vị cái món này thì nói chung là Phú thấy ăn lâu lâu mình đổi khẩu vị vậy thì cái hương vị mình nó cũng mới và mình cảm thấy mình ngon lúc này thôi. Còn không biết là ý kiến cả nhà lúc nào như sao, có thích cái kiểu dạng ăn như vậy không. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những hấp dẫn kế tiếp nha.